họ coi thường gia đình tôi đó, thì là mấy người đó bây giờ họ muốn tới làm quen với ông già bà già tôi kia, người nào cũng muốn gả con cho tôi. Nhưng mà lúc đó tôi cũng không, tôi học tôi không muốn nghĩ. Thì cái tôi đậu tôi toàn mà tôi đậu bắt tôi đậu ba bán phận xong rồi tôi tiếp tục tôi học lên đệ nhất, lên để thi toàn phận. Thì cũng may mắn là cuối năm tôi thi tôi cũng đậu luôn. Cái may mắn của tôi là tôi thi đậu đó, tôi đậu bắt đơ rồi. Hồi đó là họ còn tiếng đầu nó còn đụng xa nữa, mà cái từ chữ nghèo mà họ đồn ra cái sau mà tức là họ nói con ông Nhất nhà rất là nghèo, mà thằng nhỏ nó vừa làm mướn mà nó vừa đi học mà nó thi đâu đậu đó. Còn trong lúc đó mấy cái thằng khác con nhà giàu mà học rất lịch bịch ha. Nhưng mà họ đồn tiếng tới xa đó, nó đồn sao mà tới thành ông già tôi là đi ăn mày ăn xin đó. Họ nói anh đồn tới cái người mà nói rằng trời ơi, có cái thằng con của ông ăn mày mà bây giờ nó thi nó đậu tú tài toàn phần, mà đậu toán tú tài toán nữa, mà nó đậu sao mà nó ông già tôi đi ăn mày. Ông già tôi đâu đi ăn mày, nghĩa là đi làm mướn thôi, đi bắt đống củi bán thôi, chứ đâu có phải là đi ăn mày. Mà nó đậu sao nó ông già tôi ăn mày. Ông già bà già tôi rồi đi ăn xin, ăn mày tôi đi ăn xin đó, cầm cái bị đi xuống, không phải như vậy đó là cái này. Thì cái ông già tôi là ông già tiểu học đó. Thì ông cũng vô ông cũng đề nghị ông già tôi là ông làm xui. Thì ông già tôi thì trở về ông già tôi mà thấy ông già bà tôi là cũng một tiếng thưa thầy, hết tiếng thưa thầy không, mà tự vì hồi đó là họ tôn sư dữ lắm. Nhưng mà ai gặp ông già bà tôi cũng thưa thầy giáo kia. Thì bà vợ tôi hồi bà còn nhỏ thì tôi thấy bà cũng có duyên cũng được. Cái tôi về, tôi đi về, tôi ở Huế, tôi về thì cái bà già tôi bà nói bây giờ có ông giáo Thành đó, ông muốn gả con cho mày á, mày coi thử cái con đó rồi. Thì thấy bà vợ tôi có duyên được ha, tôi nói con nó dễ thương tôi chịu. Còn mấy người kia nữa, nhưng mà mấy cái đứa kia tôi không có cảm tình, thì mấy người kia thì người ta có vẻ ỷ giàu, họ tưởng là con họ nhà giàu đó, cho nên tôi thích. Nhưng mà thật sự tôi không thích, tôi đại khái vậy. Thì rồi bà già tôi 30 hầu đó là một thứ đi nói rồi đi cưới đó, đi nói rồi cưới thôi. Tức là tôi cưới vợ khoảng tháng 10 năm 1960. Lúc đó là tôi đợi tôi toàn phận rồi, là cưới xong là tôi vẫn ra quê tôi học nữa. Lúc đó tôi có đà rồi, tôi học lên đại học. Thì cái mộng của tôi đó, lúc đó là tôi muốn học bác sĩ. Nhưng mà hồi đó bác sĩ tới 7 năm rồi mà không có tiền của bạc chứ cái mộng tôi thích học bác sĩ thôi. Nhưng mà học bác sĩ tiền bạc nhiều quá không học mà thôi. Thì do đó tôi mới học về toán lý hóa. Thì tôi đương học đại học mà Huế là học nó gọi là MPC, tức là Math, Physics, Chemistry đó. Thì bây giờ ông già tôi cũng kêu về cưới vợ. Thì cưới vợ thú thật, nó cưới vợ không có gì hết. Tức là tôi chỉ có cái áo sơ mi với quần thôi, chứ cà vạt nó không có nữa. Thì cứ làm đám cưới nhà quê thì đám cưới nhà nghèo. Mà ông già vợ tôi đó, thì mặc dù ông nhà giáo khá hơn gia đình tôi, nhưng mà hồi ở trong Việt Minh thì ông thuộc cái gia đình gọi là tiểu tư sản. Tiểu tư sản tức là không có làm nông, không có làm ruộng gì hết á. Ông già học mà. Thì cưới vậy, cưới xong mà tôi ra học nữa, đi học nữa.
tôi định ra tiếp tục học nữa. Thì đương học ấy thì là ông Ngô Đình Diệm ông ra cái luật là tổng động viên. Từ bắt đầu năm 60 là bắt đầu Việt Cộng bắt đầu nó hoạt động rồi, cho nên ông Ngô Đình Diệm ông ra cái lệnh là tổng động viên. Thì tôi ở trong cái tuổi mà bị tổng động viên là sinh 38, lúc đó là nó bắt tất cả những tuổi 38 là nếu mà có tú tài là bắt vô trường Thủ Đức để mà ra sĩ quan. Thì tôi cái ông thầy mà tôi làm gọi là preceptor đó, tôi dạy kèm em, ông có dịp cũng về, ông ra thì ông nói đi Thủ Đức là ra cái là chừng mấy tháng sau là ăn cơm cúng liền. Ăn cơm cúng tức là cháy đấy kia. Tôi cũng phân vân quá, tôi không biết làm sao ấy. Tôi bây giờ cái tôi nói thôi để đi Đà Lạt. Thì ông mới em đi Đà Lạt thì vô trường Đà Lạt thì nó đào tạo sĩ quan hiện dịch, tức là cuộc đời em phải chôn chặt của lính. Thì tôi nói tôi nghĩ là nếu mà đi lính tôi đâu thích đi lính, không có thích đi lính chút nào. Nhưng mà cái cuối cùng tự nhiên bữa đó có cái ông thiếu tá, sau này ông lên tới đại tá, ông mới ra ngoài trường đại học, ông đi nghe là có một đoàn tùy tùng của ông cũng 5-7 người, mặc đồ đẹp lắm, mặc đồ trắng đẹp mà sang trọng lắm. Ra cái ông đi gọi là đi tuyển mộ đó. Ông em xin sao mà ông vô được cái dẫn đường của đại học đó. Ông nói về đời sống của sĩ quan hải quân, ông mới kể đời sống hải quân. Ông nói đây tất cả anh em cùng học với tôi đó ngồi nghe thấy ông mặc đồ đẹp quá, ông lính mà sĩ quan mặc đồ trắng không là sướng quá sơn trọng. Thì do đó tụi tôi mới đương học, anh em đương học MPC đó là rủ nhau đi lính, rủ nhau đi hải quân. Thì ông thầy mà ông thầy luyện mà ông dẫn tôi ra vé đầu tiên đó, ông nói được em đi cái đó sướng lắm, là hải quân đó, là nó chỉ Việt Cộng nó đâu có hải quân, không? Thành mình không có đánh giặc gì hết. Là đi hải quân đó là em ở hoặc là Sài Gòn hoặc là Nha Trang hoặc Đà Nẵng thôi, sướng lắm. Thành ra mà mặc đồ trắng đồ đẹp nữa, không? Mà hải quân là có vô, do đó là cái lý do mà tôi đi vô hải quân. Tôi vô hải quân đó. Khi mà tôi vô hải quân thì bắt đầu vô Nha Trang. Thì khi mà tôi vô hải quân, tôi nhận được cái lệnh mà tổng động viên mà kêu tôi đi Thủ Đức thì tôi đi hải quân thì coi như cái lệnh đó không còn giá trị, không còn hiện là cái tôi hải quân. Thì lúc đó là bà vợ tôi bà có bầu con đầu đầu tiên, con đầu là Hùng. Thì tôi học ở Nha Trang khoảng 1 năm, là chương trình học là 2 năm mới ra trường. Tôi học được 1 năm thì bà sinh thằng Hùng, sinh thằng Hùng 61. Thì khi bà sinh xong thì tôi đưa bà vô Nha Trang, hai vợ chồng muốn nhà ở Nha Trang. Rồi khi tôi ra trường, khi mà năm 63 tôi ra trường, thì tôi đậu vô Sài Gòn, thì tôi cũng đưa gia đình vô Sài Gòn luôn. Thì lúc đầu vô Sài Gòn thì mặc dù có đồng lương thiếu quý hồi đó thì cũng sống được. Tôi muốn cái nhà bề rộng là khoảng 2,5 thước, bề dài là khoảng 7 thước 8 thước gì đâu. Thì hai vợ chồng tôi với đứa con Vân Hùng thì kia thì tôi mới quên ở Nha Trang đó. Đây khi vô Nha Trang là bà vợ tôi bà có bầu thằng Hiển, bà có bầu thằng Hiển. Thì khi mà tôi ra trường hải quân Nha Trang năm 63 đó, tôi đổ vô Sài Gòn, tôi đi tàu. Thì lúc đó bà vợ tôi có bầu Hiển, tôi mới đưa bà về Quảng Ngãi để bà sinh. Bà về Quảng Ngãi bà sinh Hiển. Bà sinh Hiển được 3 tháng, bà sinh Hiển được 3-4 tháng, 4-5 tháng là tôi mới đưa vào Sài Gòn.
Sài Gòn tôi mướn nhà ở Sài Gòn, hai vợ chồng với thằng Hồng Hiển đó. Tôi mới dành dụm tiền bạc, tôi mới sắm được một chiếc xe gọi là chiếc xe Vespa đó. Tôi sắm chiếc xe Vespa hai vợ chồng đó. Đó thì